Thưa quý vị và các bạn, trong không khí mừng Đảng mừng Xuân 2026, sáng nay Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự khai mạc hội chợ mùa xuân lần thứ nhất với chủ đề Kết nối thịnh vượng, đón xuân quy hoàng. Hoạt động diễn ra từ ngày 2 đến ngày 13 tháng 2 tại Trung tâm Triển lãm Việt Nam ở xã Đông Anh, Hà Nội, mở cửa từ 9 giờ đến 21 giờ hàng ngày. Hội chợ có sự tham gia của 2.500 doanh nghiệp với quy mô 3.000 gian hàng, được tổ chức trong không gian hơn 100.000 m2 trong nhà và hơn 45.000 m2 ngoài trời. Đây không chỉ là hoạt động thương mại, dịch vụ quy mô lớn, mà còn là nơi quy tụ bản sắc văn hóa Việt qua các ngày hội nghệ thuật đặc sắc. Hội chợ được tổ chức như một hành trình du xuân xuyên Việt, nơi các giá trị kinh tế, văn hóa và sáng tạo cùng hội tụ. Phát biểu tại sự kiện, Thủ tướng Phạm Minh Chính đặt ra 3 kỳ vọng lớn đối với hội chợ, là điểm hẹn thịnh vượng dương tầm quốc tế, là nơi thổi hồn vào sản phẩm Việt, quảng bá và khẳng định giá trị thương hiệu Việt và khai mở luồng sinh khí mới cho nền kinh tế, thương mại, dịch vụ của đất nước.